Học sâu đã được áp dụng thành công vào thị giác máy tính, xử lý ngôn ngữ tự nhiên, nhận dạng giọng nói, quảng cáo trực tuyến, hậu cần và rất nhiều vấn đề khác. Có một vài điều đặc biệt trong việc ứng dụng học sâu vào thị giác máy tính về trạng thái của thị giác máy tính. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn một số quan sát của tôi về học sâu cho thị giác máy tính, với hy vọng rằng điều đó sẽ giúp bạn điều hướng tốt hơn các tài liệu và tập hợp các ý tưởng hiện có, và cách bạn tự xây dựng các hệ thống này cho thị giác máy tính. Vì vậy, bạn có thể nghĩ rằng hầu hết các vấn đề học máy đều nằm đâu đó trên một phổ, từ nơi bạn có tương đối ít dữ liệu đến nơi bạn có rất nhiều dữ liệu. Ví dụ, tôi nghĩ rằng ngày nay chúng ta có một lượng dữ liệu khá lớn cho nhận dạng giọng nói, ít nhất là so với độ phức tạp của vấn đề. Và mặc dù có những bộ dữ liệu khá lớn hiện nay cho nhận dạng hình ảnh hoặc phân loại hình ảnh, bởi vì nhận dạng hình ảnh là một vấn đề phức tạp khi phải xem xét tất cả các pixel đó và tìm ra nó là gì. Có cảm giác như mặc dù các bộ dữ liệu trực tuyến khá lớn, như hơn 1 triệu hình ảnh, có cảm giác như chúng ta vẫn ước mình có nhiều dữ liệu hơn. Và có một số vấn đề như phát hiện đối tượng, nơi chúng ta thậm chí còn có ít dữ liệu hơn. Vì vậy, chỉ để nhắc nhở, nhận dạng hình ảnh là một vấn đề nhìn vào một bức ảnh và cho bạn biết đây có phải là một con mèo hay không. Trong khi đó, phát hiện đối tượng là nhìn vào bức ảnh và thực sự đặt các hộp giới hạn và cho bạn biết vị trí của các đối tượng, chẳng hạn như ô tô, trong ảnh. Và vì vậy, do chi phí để có được các hộp giới hạn, việc gắn nhãn các đối tượng và các hộp giới hạn sẽ tốn kém hơn. Vì vậy, chúng ta có xu hướng có ít dữ liệu hơn cho phát hiện đối tượng so với nhận dạng hình ảnh. Và phát hiện đối tượng là một thứ mà chúng ta sẽ thảo luận vào tuần tới. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào một loạt các vấn đề học máy, bạn sẽ thấy trung bình khi bạn có nhiều dữ liệu. Bạn có xu hướng thấy mọi người sử dụng các thuật toán đơn giản hơn, cũng như ít kỹ thuật thủ công hơn. Vì vậy, chỉ cần ít phải thiết kế cẩn thận các đặc trưng cho vấn đề, mà thay vào đó bạn có thể có một mạng neuron khổng lồ, thậm chí là một kiến trúc đơn giản hơn, và để mạng neuron tự học bất cứ điều gì nó muốn học khi bạn có nhiều dữ liệu. Trong khi đó, ngược lại, khi bạn không có nhiều dữ liệu, thì trung bình bạn thấy mọi người tham gia vào nhiều kỹ thuật thủ công hơn. Và nếu bạn muốn nói một cách không hào phóng, bạn có thể nói rằng có nhiều mẹo hơn. Nhưng tôi nghĩ rằng khi bạn không có nhiều dữ liệu, thì kỹ thuật thủ công thực sự là cách tốt nhất để có được hiệu suất tốt. Vì vậy, khi tôi xem xét các ứng dụng học máy, tôi nghĩ rằng thường thì thuật toán học có 2 nguồn kiến thức. Một nguồn kiến thức là dữ liệu được gắn nhãn, thực sự là các cặp X, Y mà bạn sử dụng cho học có giám sát. Và nguồn kiến thức thứ hai là kỹ thuật thủ công, và có rất nhiều cách để kỹ thuật thủ công một hệ thống. Nó có thể là từ việc thiết kế cẩn thận các đặc trưng, đến việc thiết kế cẩn thận các kiến trúc mạng, đến có thể là các thành phần khác của hệ thống của bạn. Và vì vậy, khi bạn không có nhiều dữ liệu nhãn, bạn chỉ cần dựa nhiều hơn vào kỹ thuật thủ công. Và vì vậy, tôi nghĩ rằng thị giác máy tính đang cố gắng học một hàm thực sự phức tạp, và thường có cảm giác như chúng ta không có đủ dữ liệu cho thị giác máy tính. Mặc dù các bộ dữ liệu ngày càng lớn hơn, nhưng thường thì chúng ta không có nhiều dữ liệu như chúng ta cần. Và đây là lý do tại sao trạng thái của thị giác máy tính trong lịch sử và thậm chí ngày nay đã dựa nhiều hơn vào kỹ thuật thủ công. Và tôi nghĩ đây cũng là lý do tại sao lĩnh vực thị giác máy tính đã phát triển các kiến trúc mạng khá phức tạp, là vì trong trường hợp không có nhiều dữ liệu hơn, cách để có được hiệu suất tốt là dành nhiều thời gian hơn để kiến trúc hoặc, bạn biết đấy, nghịch ngợm với kiến trúc mạng. Và trong trường hợp bạn nghĩ rằng tôi đang chê bai kỹ thuật thủ công, thì đó hoàn toàn không phải là ý định của tôi. Khi bạn không có đủ dữ liệu, kỹ thuật thủ công là một nhiệm vụ rất khó khăn, rất khéo léo, đòi hỏi rất nhiều hiểu biết sâu sắc. Và một người có hiểu biết sâu sắc về kỹ thuật thủ công sẽ có được hiệu suất tốt hơn, và là một đóng góp tuyệt vời cho một dự án để thực hiện kỹ thuật thủ công đó khi bạn không có đủ dữ liệu. Chỉ là khi bạn có nhiều dữ liệu, thì tôi sẽ không dành thời gian cho kỹ thuật thủ công. Thay vào đó, tôi sẽ dành thời gian để xây dựng hệ thống học tập. Nhưng tôi nghĩ trong lịch sử, lĩnh vực thị giác máy tính đã sử dụng các bộ dữ liệu rất nhỏ,
Và vì vậy trong lịch sử, tài liệu về thị giác máy tính đã dựa vào rất nhiều kỹ thuật thủ công. Và mặc dù trong vài năm gần đây, lượng dữ liệu mà chúng ta ném vào các tác vụ thị giác máy tính đã tăng lên đáng kể, tôi nghĩ rằng điều đó đã dẫn đến một sự giảm đáng kể trong lượng kỹ thuật thủ công đang được thực hiện. Nhưng vẫn còn rất nhiều kỹ thuật thủ công về kiến trúc mạng trong thị giác máy tính. Đó là lý do tại sao bạn thấy các lựa chọn siêu tham số rất phức tạp trong thị giác máy tính, phức tạp hơn bạn thấy trong rất nhiều ngành khác. Và trên thực tế, vì bạn thường có các bộ dữ liệu phát hiện đối tượng nhỏ hơn so với các bộ dữ liệu nhận dạng hình ảnh. Khi chúng ta nói về phát hiện đối tượng, đó là các tác vụ như thế này. Vào tuần tới, bạn sẽ thấy rằng các thuật toán trở nên phức tạp hơn và có các thành phần chuyên biệt hơn. May mắn thay, một điều giúp ích rất nhiều khi bạn có ít dữ liệu là học chuyển giao. Và tôi muốn nói rằng, đối với ví dụ từ slide trước về Tiger, Misty, vấn đề phát hiện bạn có quá ít dữ liệu đến nỗi học chuyển giao sẽ giúp ích rất nhiều. Và vì vậy, đó là một tập hợp các kỹ thuật khác được sử dụng rất nhiều khi bạn có tương đối ít dữ liệu. Nếu bạn nhìn vào tài liệu về thị giác máy tính, nhìn vào tập hợp các ý tưởng hiện có, bạn cũng thấy rằng mọi người thực sự nhiệt tình. Họ thực sự thích làm tốt trên các bộ dữ liệu chuẩn hóa và giành chiến thắng trong các cuộc thi. Và đối với các nhà nghiên cứu thị giác máy tính, nếu bạn làm tốt trên một điểm chuẩn, việc xuất bản một bài báo sẽ dễ dàng hơn. Vì vậy, có rất nhiều sự chú ý đến việc làm tốt trên các điểm chuẩn này. Và mặt tích cực của điều này là nó giúp toàn bộ cộng đồng tìm ra những thuật toán nào là hiệu quả nhất. Nhưng bạn cũng thấy trong các bài báo, mọi người làm những điều cho phép bạn làm tốt trên một điểm chuẩn, nhưng bạn sẽ không thực sự sử dụng trong sản xuất hoặc một hệ thống mà bạn triển khai trong một ứng dụng thực tế. Vì vậy, đây là một vài mẹo để làm tốt trên các điểm chuẩn. Đây là những điều mà bản thân tôi hầu như không bao giờ sử dụng nếu tôi đưa một hệ thống vào sản xuất, nghĩa là để thực sự phục vụ khách hàng. Nhưng một là kết hợp ensembling. Và điều đó có nghĩa là sau khi bạn đã tìm ra mạng neuron nào bạn muốn, hãy huấn luyện một số mạng neuron một cách độc lập và lấy trung bình đầu ra của chúng. Vì vậy, khởi tạo, giả sử 3 hoặc 5 hoặc 7 mạng neuron một cách ngẫu nhiên và huấn luyện tất cả các mạng neuron này và sau đó lấy trung bình đầu ra của chúng. Và nhân tiện, điều quan trọng là phải lấy trung bình đầu ra của chúng. Tại sao lại là mũ IH? Đừng lấy trung bình trọng số của chúng. Điều đó sẽ không hiệu quả. Hãy xem, giả sử 7 mạng neuron của bạn, chúng sẽ có 7 dự đoán khác nhau và lấy trung bình. Và điều này sẽ khiến bạn làm tốt hơn có thể 1% hoặc 2%. Vì vậy, nó tốt hơn một chút trên một số điểm chuẩn. Và điều này sẽ khiến bạn làm tốt hơn một chút. Bạn biết đấy, đôi khi có thể lên đến 1 hoặc 2%. Điều này thực sự có thể giúp giành chiến thắng trong một cuộc thi. Nhưng vì kết hợp ensembling, có nghĩa là để kiểm tra trên mỗi hình ảnh, bạn có thể cần phải chạy hình ảnh qua bất cứ đâu từ, giả sử, 3 đến 15 mạng khác nhau. Điều này khá điển hình. Điều này làm chậm thời gian chạy của bạn xuống một hệ số từ 3 đến 15, hoặc đôi khi thậm chí nhiều hơn. Và vì vậy, kết hợp ensembling là một trong những mẹo mà mọi người sử dụng để làm tốt trong các điểm chuẩn và để giành chiến thắng trong các cuộc thi. Nhưng tôi nghĩ hầu như không bao giờ được sử dụng trong sản xuất để phục vụ khách hàng thực tế. Tôi đoán trừ khi bạn có một ngân sách tính toán khổng lồ và không ngại đốt nhiều hơn cho mỗi hình ảnh khách hàng. Một điều khác mà bạn thấy trong các bài báo thực sự giúp ích cho các điểm chuẩn là đa cắt multicrop tại thời điểm kiểm. Vì vậy, ý tôi là bạn đã thấy cách bạn có thể thực hiện tăng cường dữ liệu. Và đa cắt multicrop là một hình thức áp dụng tăng cường dữ liệu cho hình ảnh thử nghiệm của bạn. Ví dụ, giả sử bạn có một hình ảnh con mèo và chỉ cần sao chép nó 4 lần bao gồm 2 phiên bản đối xứng. Có một kỹ thuật gọi là 10 cắt 10 crop. Về cơ bản nói rằng, giả sử bạn lấy vùng trung tâm này, cắt đó, và chạy nó qua bộ phân loại của bạn, và sau đó lấy phần cắt đó, góc trên bên trái, chạy qua bộ phân loại của bạn, góc trên bên phải, được hiển thị bằng màu xanh lá cây, phía dưới bên trái, được hiển thị bằng màu vàng, phía dưới bên phải, được hiển thị bằng màu cam, và chạy qua bộ phân loại của bạn, và sau đó thực hiện tương tự với hình ảnh được nhân bản, phải không? Vì vậy, hãy lấy phần cắt trung tâm, sau đó lấy 4 góc cắt. Vì vậy, đó là một phần cắt trung tâm ở đây và ở đây. Có 4 góc cắt ở đây và ở đây. Và nếu bạn cộng những thứ này lại, đó là 10 phần cắt khác nhau của hình ảnh.
do đó có tên 10 cắt Tencraft. Và vì vậy, những gì bạn làm là bạn chạy 10 hình ảnh này thông qua bộ phân loại của bạn và sau đó lấy trung bình kết quả. Vì vậy, nếu bạn có ngân sách tính toán, bạn có thể làm điều này. Có lẽ bạn không cần nhiều như 10 phần cắt. Bạn có thể sử dụng một vài phần cắt. Và điều này có thể giúp bạn có được hiệu suất tốt hơn một chút trong một hệ thống sản xuất. Bằng sản xuất, ý tôi là một hệ thống bạn đang triển khai cho người dùng thực tế. Nhưng đây là một kỹ thuật khác được sử dụng nhiều hơn để làm tốt trên các điểm chuẩn hơn là trong các hệ thống sản xuất thực tế. Và một trong những vấn đề lớn của việc kết hợp ensembling là bạn cần phải giữ tất cả các mạng khác nhau này xung quanh. Và vì vậy, điều đó chiếm nhiều bộ nhớ máy tính hơn. Đối với đa cắt multicrop, tôi đoán ít nhất bạn chỉ giữ một mạng xung quanh nên nó không chiếm nhiều bộ nhớ. Nhưng nó vẫn làm chậm thời gian chạy của bạn một chút. Vì vậy, đây là những mẹo bạn thấy và các bài báo nghiên cứu sẽ đề cập đến những mẹo này. Nhưng cá nhân tôi không có xu hướng sử dụng các phương pháp này khi xây dựng các hệ thống sản xuất, mặc dù chúng rất tốt để làm tốt hơn trên các điểm chuẩn và giành chiến thắng trong các cuộc thi. Bởi vì rất nhiều vấn đề thị giác máy tính nằm trong chế độ dữ liệu nhỏ. Những người khác đã thực hiện rất nhiều kỹ thuật thủ công cho các kiến trúc mạng. Và một mạng neuron hoạt động tốt trên một vấn đề thị giác thường có thể đáng ngạc nhiên, nhưng nó thường sẽ hoạt động trên các vấn đề thị giác khác. Vì vậy, để xây dựng một hệ thống thực tế, thường thì bạn sẽ làm tốt khi bắt đầu với kiến trúc mạng mới của người khác. Và bạn có thể sử dụng một triển khai nguồn mở nếu có thể, bởi vì triển khai nguồn mở có thể đã tìm ra tất cả các chi tiết tỉ mỉ như tốc độ học, lịch trình trường hợp và các siêu tham số khác. Và cuối cùng, ai đó có thể đã dành hàng tuần để huấn luyện một mô hình trên nửa tá GPU và trên hơn 1 triệu hình ảnh. Và vì vậy, bằng cách sử dụng mô hình được huấn luyện trước của người khác và tinh chỉnh trên bộ dữ liệu của bạn, bạn thường có thể bắt đầu nhanh hơn nhiều trên một ứng dụng. Nhưng tất nhiên, nếu bạn có tài nguyên tính toán và khuynh hướng, đừng để tôi ngăn bạn huấn luyện mạng của riêng bạn từ đầu. Và trên thực tế, nếu bạn muốn phát minh ra thuật toán thị giác máy tính của riêng mình, đó là những gì bạn có thể phải làm. Vậy là hết tuần này. Tôi hy vọng rằng việc nhìn thấy một số kiến trúc thị giác máy tính giúp bạn có được cảm giác về những gì hoạt động. Trong các bài tập lập trình tuần này, bạn thực sự học một framework lập trình khác và sử dụng nó để triển khai ResNet. Vì vậy, tôi hy vọng bạn thích bài tập lập trình đó và tôi mong được gặp bạn vào tuần tới.